chào các bạn. Phương pháp trung bình giá hay phương pháp DCA là một phương pháp mà nhiều trader đã áp dụng dù là vô tình hay cố ý. Đa phần các bạn đã vô tình áp dụng nhưng không biết, và hầu hết kết quả dẫn đến là cháy tài khoản. Vậy DCA là gì? Hiểu thế nào cho đúng về nó và áp dụng làm sao cho hiệu quả? Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu trong video này nhé. Đặc biệt, qua video tôi sẽ giúp các bạn nắm được ưu, nhược điểm của phương pháp và những lưu ý trong quá trình áp dụng. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. DCA nó là từ viết tắt của Dollar Cost Averaging, chiến lược trung bình giá, là phương pháp chia nhỏ vốn thành nhiều phần và vào lệnh từng bước khi giá biến động. Trong Forex thì DCA thường được áp dụng bằng cách khi giá đi ngược thì bạn thêm lệnh cùng hướng, kéo giá trung bình gần giá hiện tại. Khi giá hồi thì bạn thoát toàn bộ. Lúc này thì ít nhất là bạn có thể hòa vốn hoặc là có thể vẫn lời. Nghe thì có vẻ tuyệt vời, nhưng bản chất của Forex là đòn bẩy, và chính điều này khiến DCA có thể biến thành con dao hai lưỡi cực kỳ nguy hiểm. Lấy ví dụ, khi bạn sell vàng ở mức giá 3888 với khối lượng là 0,1 lot, khi giá đi ngược xu hướng mà bạn đã giao dịch, nó lên đến tận 4.000 đô trên một ao, thì lệnh 0,1 lot của bạn bị thua lỗ. Bạn vào sell thêm một lệnh 0,2 lot tại mức giá 4.000 đô này. Nếu giá giảm về mức 3972 thì hai lệnh sell của bạn đã hòa vốn. Bạn hoàn toàn có thể thoát lệnh và chờ đợi một cơ hội mới. Nếu giá giảm về mức 3888 như giá của sản phẩm khi các bạn thực hiện cái lệnh sell thứ nhất thì lệnh thứ nhất đã hòa vốn, và lệnh thứ hai thì các bạn đã lãi được một cái khoản tương đối là lớn rồi. Nhìn vào tình huống này, chúng ta thấy DCA rất là hấp dẫn đúng không ạ? Đây chính là ý tưởng mà DCA hướng đến. Tuy nhiên, bạn hình dung nếu giá tiếp tục tăng thì lúc này cả hai lệnh của bạn bị âm. Đây chính là điều nguy hiểm mà bạn cần phải cân nhắc. Vậy tại sao DCA được gọi là thiên thần? Mặt thiên thần của phương pháp DCA cũng chính là những cái ưu điểm của nó. Thứ nhất là nó giảm thiểu rủi ro cho nhà đầu tư khi đặt lệnh sai thời điểm. Bằng cách áp dụng chiến lược DCA, các nhà đầu tư giảm được rủi ro khi họ tránh được các quyết định như là mua nhiều hơn khi giá đang giảm hoặc là bán ra khi sản phẩm đang tăng giá. Thay vào đó, chiến lược này buộc các nhà đầu tư phải tập trung vào việc đóng góp một số tiền nhất định vào mỗi kỳ, trong khi bỏ qua sự biến động giá của từng giao dịch mua bán riêng lẻ. Thứ hai là DCA giúp giảm nguy cơ đầu tư cảm tính, giảm căng thẳng khi vào lệnh. Việc đầu tư cảm tính thường dẫn đến hối hận và thua lỗ cho nhà đầu tư. Thay vì dựa vào cảm xúc, DCA là chiến lược giúp đầu tư có kế hoạch và kỷ luật. Việc áp dụng DCA buộc nhà đầu tư phải đầu tư đều đặn, không bị cuốn vào cảm xúc mua bán thất thường, đồng thời giảm áp lực đoán đỉnh, đáy. Thay vào đó, bạn chỉ cần duy trì nhịp độ đầu tư. Với DCA, bạn sẽ mua được cả giá cao và thấp mà không phải lo lắng về thời điểm vào thị trường. Nhờ đó, DCA giúp nhà đầu tư né tránh những quyết định dựa trên cảm xúc chủ quan. Thay vào đó, chiến lược này khuyến khích sự kỷ luật và đầu tư có kế hoạch dài hạn. Áp dụng DCA sẽ giúp nhà đầu tư điều chỉnh tâm lý, hạn chế đầu tư cảm tính. Đó chính là chìa khóa để đạt được mục tiêu tài chính lâu dài. Yếu tố thứ ba giúp DCA được gọi là thiên thần bởi vì DCA giúp đơn giản hóa quá trình đầu tư. Nó là một cái chiến lược đầu tư đơn giản, dễ áp dụng, giúp tiết kiệm thời gian cho nhà đầu tư. Bạn chỉ cần xác định số tiền đầu tư định kỳ, không cần phân tích phức tạp, không mất thời gian đoán đỉnh, đáy thị trường như là các phương pháp khác. Chiến lược này rất thích hợp với nhà đầu tư bận rộn, ít thời gian phân tích kỹ thuật. Nó có thể giúp tự động hóa quá trình đầu tư thông qua các ứng dụng. Lý do thứ 4 đó là DCA giúp tối ưu vùng giá vào. Ví dụ, trong một thị trường đang giảm giá, bạn mua từng phần khi giá giảm xuống sẽ có được giá trung bình của sản phẩm thấp hơn. Nó sẽ lợi thế hơn khi sản phẩm tăng giá trở lại. Phương pháp DCA này thì nó phù hợp khi mà thị trường hồi quy hoặc là đi ngang. Chẳng hạn các bạn có thể nhìn thấy ở trên biểu đồ, ở trong một cái xu hướng tăng như thế này, khi mà giá của sản phẩm nó có cái xu hướng hồi lại một chút trước khi nó đi lên, thì việc giá nó càng hồi sâu, các bạn càng thực hiện thêm những cái lệnh mua, thì lúc đó giá nó quay trở lại cái xu hướng tăng ban đầu thì cái lệnh của các bạn nó sẽ có lợi thế rất là nhiều, đúng không ạ? Và trong một thị trường đi ngang cũng thế, một cái giai đoạn thị trường nó đi lên đi xuống như thế này, chẳng may các bạn có mua phải một cái lệnh ở phía trên này, thì khi giá nó đi xuống một đoạn rồi nó đi lên. Đấy. Thì khi mà nó đi xuống như thế, các bạn thực hiện một cái lệnh mua ở phía dưới, sau đó giá nó đi lên thì các bạn chốt cả hai lệnh. Lúc này thì tổng lại các bạn vẫn có lãi. Có khá là nhiều điểm hay để nó trở thành thiên thần như thế. Tuy nhiên, DCA cũng có rất nhiều tình huống trở thành ác quỷ. Nó có thể là nguyên nhân chính dẫn đến thua lỗ lớn cho trader. Vậy DCA trở thành ác quỷ khi nào? Thứ nhất, đó là khi bạn áp dụng nó vào một xu hướng mạnh. Ví dụ, giá đang giảm liên tục, bạn cứ nghĩ không thể giảm thêm nữa. Do đó bạn thêm lệnh buy. Tiếp tục giá lại giảm, bạn lại thêm lệnh buy. Dẫn đến cuối cùng đó là tài khoản của các bạn bị cháy. Bạn thực hiện DCA trong một xu hướng mạnh giống như là đứng trước một xe tải đang lao tới. Bạn quyết định bước thêm vài bước để đỡ cú va chạm nhẹ hơn.
Và kết quả như thế nào thì bạn biết rồi đấy. Lý do thứ hai để biến DCA trở thành ác quỷ đó là bạn sử dụng nó mà không có kế hoạch điểm dừng, DCA theo cảm xúc. Khi bạn không có một kế hoạch cụ thể, không lên trước kế hoạch, thì chẳng may giá đi ngược xu hướng cái lệnh mà các bạn đã giao dịch. Các bạn lại tiếp tục thêm những cái lệnh cùng xu hướng khác với một cái tâm lý khá là cay cú, với mục tiêu là bình quân giá. Và cuối cùng là tài khoản của các bạn bị bốc hơi. Cái sự kiểm soát cảm xúc không tốt khi DCA dẫn đến những cái thua lỗ lớn, nó cũng có thể được cộng hưởng thêm khi mà bạn sử dụng cái đòn bẩy cao. Khi các bạn sử dụng đòn bẩy cao thì với một cái tài khoản nhỏ, các bạn hoàn toàn có thể thực hiện những cái khối lượng giao dịch lớn. Và với việc chúng ta DCA mà không kiểm soát được cảm xúc vào lệnh với khối lượng lớn, giá nó vẫn tiếp tục đi ngược xu hướng thì tài khoản nó sẽ bốc hơi rất là nhanh. Đối với lĩnh vực Forex thì DCA nó nguy hiểm hơn so với khi các bạn thực hiện trên lĩnh vực chứng khoán hoặc là crypto. Trong chứng khoán hay crypto thì giá có thể giảm tới 20-30% rồi hồi lại trong vài tháng. Nhưng trong Forex thì giá chỉ cần chạy 1-2% là bạn đã có thể bị cháy tài khoản do đòn bẩy cao. Đó là lý do DCA trong Forex được xếp vào nhóm rủi ro rất cao, chỉ dành cho những người tính toán cụ thể từng bước và những người có kinh nghiệm. Câu hỏi đặt ra đó là làm thế nào để dùng DCA mà không bị thị trường đánh cho ngã ngựa? Điều này không phải là không thể. Có hai chiến lược mà trader chuyên nghiệp hay sử dụng. Chiến lược đầu tiên đó là chỉ DCA thuận theo xu hướng. Khi thị trường đi đúng hướng, bạn thêm lệnh nhỏ theo cấu trúc thị trường. Đây là cách mà các quỹ lớn hay áp dụng. Với phương thức này thì bạn đang nhân lợi nhuận thay vì gồng lỗ. Đây, ví dụ cụ thể tình huống như các bạn thấy ở trên màn hình. Chẳng hạn, đến cái vị trí này, khi giá nó chạm vào trendline, các bạn thực hiện một cái lệnh mua ở đây. Giá nó đi lên một đoạn và nó tiếp tục quay trở lại trendline. Thì ở cái vị trí tiếp theo như thế này, các bạn cũng hoàn toàn có thể thực hiện thêm những cái lệnh giao dịch. Và khối lượng giao dịch ở đây thì chúng ta cũng sẽ chia nhỏ ra. Khi chúng ta thực hiện một cái lệnh mua tiếp theo ở cái vị trí này thì những cái lệnh mua trước đó chúng ta thực hiện ở đây đã có lãi rồi. Và do vậy nếu như vị trí này giá nó có tiếp tục đi xuống thì cái phần rủi ro mà chúng ta gánh chịu nó cũng không lớn. Cùng lắm là chúng ta sẽ hòa vốn tương ứng với trạng thái của tài khoản ở cái vị trí phía dưới này. Chiến lược thứ hai mà các trader chuyên nghiệp sử dụng đó là DCA có kiểm soát. Trước khi vào lệnh bạn cần định rõ bạn sẽ vào tối đa bao nhiêu lệnh, khoảng cách mỗi lệnh là bao nhiêu pip, tổng phần thua của các lệnh tối đa là bao nhiêu thì sẽ cắt toàn bộ các lệnh. Nếu như bạn giao dịch mà không có câu trả lời cho 3 câu hỏi trên thì tốt nhất là đừng DCA. Vậy cuối cùng, DCA trong Forex là thiên thần hay ác quỷ? Câu trả lời là nó tùy thuộc vào người dùng. Với trader có kế hoạch, biết tính toán, có kỷ luật thì DCA là công cụ rất mạnh. Tuy nhiên, với trader cảm xúc hay gồng lỗ, tin rằng thị trường luôn quay lại thì DCA là con quỷ giết tài khoản. Vâng, và đây là những cái thông tin liên quan đến DCA mà tôi muốn giới thiệu đến các bạn. Có lẽ đến đây thì rất nhiều bạn đã nhận ra rằng trước đây mình đã DCA mà không biết. Hiểu được bản chất nó là gì, những cái tình huống có thể xảy ra cũng như là cách khắc phục như thế nào thì các bạn sẽ có thể áp dụng được cái phương pháp này vào trong quá trình giao dịch của mình. Tôi xin kết thúc video ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Bạn thấy video hữu ích thì hãy chia sẻ nó để nhiều người biết đến chiến lược này nhé. Subscribe kênh để không bỏ lỡ những video thực chiến về Forex mà team phát hành. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.